Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi thống nhất bỏ phiếu quyết định về trận thi đấu thứ 3, mọi người đã đồng ý theo ám ảnh các về việc dùng mê trận. Lúc đó, Bảo Linh Nhi lo lắng bọn họ sẽ liên thủ hại Mục Vân, khuyên hắn đừng tham gia nhưng vẫn không thể cản được. Sau đó từng người tiến dần vào mê trận và cuộc chiến chính thức bắt đầu. Mục Vân lúc này đi một mình vào cái huyễn sát trận, còn đằng kia là Tần Chiết Thiên cùng sát thủ Lâu Địch cùng bước vào trong. Luân đảo chủ lên tiếng, các vị đến một bên khác chờ đợi. Muốn thoát khỏi trận đại pháp này phải mất khoảng 1 canh giờ, chúng ta qua bên kia chờ xem. Nghe xong, từng chủ đảo đều ra khỏi chỗ này, im lặng chờ đợi. Nhưng Ảnh Triển và Lãm Kim Lâu lại vô cùng nhẹ nhõm, chỉ có Bảo Linh Nhi là trong lòng thấp thỏm. Ở bên trong, hai người kia liên minh với nhau. Tần Chiết Thiên nói: Lâu Địch, nơi này ngươi quen thuộc, cố gắng tránh xa một số vật thể. Việc chúng ta phải làm lần này chính là lấy mạng Mục Vân. Chia ra làm việc hắn sẽ cực kỳ khó đối phó với cơ quan ở đây, huống chi là chúng ta. Chỉ là sau khi hai người tách ra, một thân ảnh xuất hiện sau lưng họ như một bóng ma, không ai khác chính là Mục Vân. Hắn cười lạnh nói: nực cười, ngươi cho rằng ta không biết ma sát trận này nguy hiểm sao? Vậy xem là bọ ngựa bắt ve hay là ve sầu bẫy bọ ngựa. Nhưng lời nói vừa dứt, hắn biến mất ngay lập tức. Bên ngoài lúc này, Bảo Linh Nhi vẫn lo lắng không ngừng. Cô ta nói: đợi nửa canh giờ đi qua, nếu Mục Vân không ra ngoài, sẽ tập hợp người dùng vũ lực tiến vào mê cung để giải cứu. Phía đối diện là Huyết sát chủ nói rằng hai người kia rõ ràng đã chuẩn bị tốt cho trận đấu này. Huyết nhất ở bên cạnh cũng lo lắng: tôi không biết Mục Vân có thể sống sót sau sự cố này một cách an toàn hay không, tôi vẫn còn nhiều điều chưa hỏi anh ấy. Ở bên trong, hai người kia cố gắng tìm Mục Vân nhưng chưa thấy. Tần Chiết Thiên lên tiếng: như thế nào, chưa tìm được Mục Vân sao? Lâu Địch cũng khó có thể tin được, hắn chắc sẽ không mất mạng ở chỗ nào đó đâu nhỉ. Tần Chiết Thiên đáp: nếu như vậy, chúng ta còn biết dễ dàng hơn, đi tìm thôi. Trong lúc bọn họ đang tìm kiếm thì một thanh âm vang lên từ phía sau: ngươi ở đây tìm cái gì thế? Lâu Địch vẫn chưa biết là ai, hắn ngây ngô trả lời: tìm Mục Vân chứ ai, nói nhảm. Lời nói vừa dứt, anh ta đột nhiên phản ứng được, quay người lại và dùng dao đâm về phía trước. Nhưng nó còn chưa tới người Mục Vân thì thanh trường kiếm của anh ta đã lao đến chém qua cổ của hắn. Lúc này, hắn đã bị Mục Vân ám sát, máu chảy đầy người và sinh mệnh khí tức của hắn bắt đầu tiêu tan. Chỉ còn lại Tần Chiết Thiên đang ở phía xa. Hắn vừa đi được nửa đường thì không thấy Lâu Địch đâu cả, liền cảm thấy có gì đó không ổn. Sau đó hắn ta quay đầu lại, đột nhiên có một thanh kiếm từ đâu phi tới. Hắn phản kháng nhanh và lùi về phía sau. Đó lại là Mục Vân. Anh ta ngạo nghễ nắm trong tay một thanh trường kiếm màu đen và nói: chạy cái gì, không phải muốn lấy mạng ta sao? Ta đứng chỗ này chờ ngươi tới đây. Tần Chiết Thiên vẫn ngạc nhiên vô vùng: ngươi, sao ngươi có thể không bị làm sao ở trong này? Mục Vân thấy thế cười nhẹ nói: cái này là huyễn sát trận, ngươi cho rằng ta không biết chuyện đó sao? Ta nếu biết, còn dám đi vào, ta không sợ. Đến đây là hết tập 320 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.